11 knots, clear to land runway 01. Land 01, Air Force One. Chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Vào đêm ngày 18 tháng 6 năm 2026, đường băng tại căn cứ không quân Liên hợp Andrews đã ghi nhận một thời khắc mang tính bước ngoặt, âm thầm nhưng đầy kiêu hãnh của lịch sử không lực Hoa Kỳ. Chiếc Boeing VC-25A mang số hiệu 929000 thường được biết đến trên khắp thế giới với mật danh SAM 29000 đã thực hiện cú hạ cánh hoàn mỹ sau hành trình vượt Đại Tây Dương, đưa Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump trở về từ hội nghị thượng đỉnh G7 tại Pháp. Đối với giới cảnh sát thông thường, đây chỉ là một hoạt động không vận tổng thống tiêu chuẩn, nhưng đối với giới chuyên môn và những người vận hành hệ thống, thời khắc cái bánh chạm của chuyên cơ chạm xuống đường băng Andrews chính là nốt nhạc cuối cùng trong bản giao hưởng phụng sự kéo dài hơn 3 thập kỷ của một huyền thoại. Ngay sau khi chuyên cơ dừng hẳn, một làn sóng tri ân đầy hoài niệm đã lan truyền từ chính những người cận kề của nguyên thủ. Trợ lý tổng thống kiêm giám đốc truyền thông Nhà Trắng Stephen Chang đã đăng tải bức ảnh phi cơ trên đường băng với dòng trạng thái đầy cảm xúc Last Rider, chuyến bay cuối cùng. Phó Chánh Văn phòng Dan Savino cũng chia sẻ thước phim ngắn tri ân hành trình 35 năm phụng sự của chiếc máy bay mang số hiệu 29000. Tuy nhiên, đằng sau những lời chia tay mang tính biểu tượng ấy là một bức màn mập mờ về số phận thực tế của chuyên cơ, một lịch sử hào hùng gắn liền với những giờ khắc đen tối nhất của nước Mỹ và một cuộc chuyển giao công nghệ đầy tranh cãi trong bối cảnh địa chính trị toàn cầu đang thay đổi sâu sắc. Sự kiện hạ cánh đêm muộn tại Andrews ngay lập tức châm ngòi cho một cuộc thảo luận sâu sắc trong giới truyền thông và cộng đồng phân tích hàng không quân sự. Mặc dù mạng xã hội ngập tràn các bài viết tiễn biệt từ các nhân viên Nhà Trắng, phía Lầu Năm Góc, không quân Mỹ vẫn giữ thái độ im lặng đầy ẩn ý. Không hề có bất kỳ tuyên bố chính thức nào xác nhận rằng liệu SAM 29000 có loại biên ngay lập tức để chuyển vào bảo tàng hay không, hoặc liệu nó có dừng bay hoàn toàn hay không. Chính sự lấp lửng này lại phản ánh bản chất bảo mật đặc thù của các hoạt động không vận tổng thống. Về mặt vận hành, việc rút một chuyên cơ tổng thống ra khỏi biên chế hoạt động là một quy trình kỹ thuật phức tạp, đòi hỏi sự phối hợp chặt chẽ giữa không đoàn không vận số 89 và cơ quan an ninh mật vụ Mỹ. Giới chức không quân sau đó phải đính chính với truyền thông rằng cả hai chiếc VC-25A hiện tại vẫn nằm trong đội hình hoạt động của phi đội chuyên chở VIP quốc gia. Sự mờ mờ này cho thấy những áp lực khổng lồ trong việc duy trì năng lực vận tải chiến lược cho nguyên thủ khi thế hệ máy bay kế cận vẫn đang đối mặt với những thách thức vấn đề về tiến độ và các kỹ thuật công nghệ. Khi thông điệp chia tay lan truyền, nhiều trang tin đã vội vã giật tít vinh danh SAM 29000 giải nghệ sau 40 năm phục vụ. Đây là một sự nhầm lẫn phổ biến về mặt lịch sử. Chiếc VC-25A mang số hiệu 92900 chính thức được bàn giao và đưa vào biên chế hoạt động từ ngày 20 tháng 12 năm 1990. Tính đến thời điểm giữa năm 2026, thời gian hoạt động thực tế của nó mới là hơn 35 năm. Con số 40 năm thực chất là thời gian tính từ khởi động dự án phát triển dòng chuyên cơ VC-25 từ thập niên 1980 dưới thời kỳ tổng thống cầm quyền là Ronald Reagan. Quá trình thiết kế, hoán cải cấu trúc phức tạp từ khung thân Boeing 747-200B thương mại, tích hợp các công nghệ quân sự tối mật đã kéo dài gần một thập kỷ trước khi chuyên cơ đầu tiên có thể cất cánh. Dù chưa tròn 4 thập kỷ phục vụ, SAM 29000 vẫn là một chứng nhân lịch sử vĩ đại của nền chính trị Hoa Kỳ. Chiếc phi cơ khổng lồ này kiêu hãnh xải cánh qua 6 đời tổng thống Hoa Kỳ khác nhau, bắt đầu từ những ngày cuối nhiệm kỳ của tổng thống Bush cha, tiếp nối qua các thời kỳ như Bill Clinton, Bush con, Barack Obama, Donald Trump. Trong nhiệm kỳ đầu tiên Joe Biden và cuối cùng quay trở lại phục vụ với ông tổng thống Donald Trump trong nhiệm kỳ thứ hai bắt đầu từ năm 2025. Để hiểu được vị thế huyền thoại của SAM 29000, chúng ta phải nhìn lại những trang sử hào hùng cũng như là đau thương nhất mà chiếc phi cơ này đã từng gánh vác. Sự kiện nổi bật và định hình rõ nét nhất vai trò của SAM 29000 chính là sự kiện ngày 11 tháng 9 năm 2001. Khi các vụ tấn công khủng bố kinh hoàng diễn ra tại New York và Lầu Năm Góc, tổng thống lúc đấy là George Bush đang có chuyến thăm tại Florida. Trước mối đe dọa trực tiếp đến tính mạng của nguyên thủ và sự hỗn loạn của mạng lưới thông tin mặt đất, lực lượng mật vụ đã nhanh chóng đưa tổng thống lên chiếc SAM 29000, khi đó đã đóng vai trò chuyên cơ chính của ngày hôm đấy. Cất cánh lúc 9 giờ 55 phút sáng, SAM 29000 đã biến thành một pháo đài bay trú ẩn di động giữa không trung. Trong suốt 8 giờ đồng hồ bay đầy nghẹt thở, chiếc máy bay đã di chuyển qua Pascader Air Force Base tại Louisiana, rồi tới Alford Air Force Base tại Nebraska, trước khi đưa tổng thống trở về an toàn tại Washington. Chính chuyến bay bao táp ngày 11 tháng 9 đó đã bộc lộ những hạn chế kỹ thuật lớn của SAM 29000 thời bấy giờ. Tổng thống không thể phát biểu trực tiếp đến quốc dân từ không trung, gặp khó khăn liên lạc bảo mật với các lãnh đạo quân sự do băng thông hạn chế. Những thiếu sót mang tính lịch sử này đã thúc đẩy một đợt nâng cấp kỹ thuật toàn diện ngay sau đó, trang bị cho chuyên cơ phát hình trực tiếp, họp hội nghị kỹ thuật số bảo mật ngay khi đang xải cánh ở độ cao hàng chục nghìn mét. Không chỉ có ngày 11 tháng 9, SAM 29000 còn là chiếc chuyên cơ thực hiện những sứ mệnh ngoại giao bí mật nguy hiểm nhất.
Nó đã nhiều lần tắt hết các hệ thống định vị dân sự, ẩn mình dưới những mật danh thông thường để đưa Tổng thống Hoa Kỳ đến những vùng chiến sự nóng bỏng như Iraq, Afghanistan nhằm cổ vũ binh sĩ, tiến hành các cuộc họp đoàn chớp nhoáng, điển hình như chuyến bay đêm lễ tạ ơn năm 2003 của George Bush tới Baghdad dưới mật danh bí mật Gulfstream 5. Chiếc phi cơ này là hình ảnh đại diện cho sức mạnh mềm của Mỹ tại các sự kiện ngoại giao đỉnh cao, từ chuyến thăm lịch sử của Barack Obama tới Bắc Kinh năm 2014 cho đến cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ-Triều tại Hà Nội vào tháng 2 năm 2019 dưới thời nhiệm kỳ đầu tiên của Tổng thống Donald Trump. Mỗi lần hạ cánh SAM-29000 tại một quốc gia khác đều một lần tuyên ngôn về sự hiện diện và tầm ảnh hưởng toàn cầu của Hoa Kỳ. Phía sau những lớp bọc thép kiên cố, hệ thống chống xung điện tử hạt nhân của chiếc chuyên cơ một thế giới rất là khác, nơi những mối liên kết con người được thắt chặt dưới áp lực nghẹt thở của chính trị toàn cầu. Chuyên cơ không lực 1 không chỉ là biểu tượng quyền lực lạnh lùng mà đối với phi hành đoàn và các trợ lý, đây là ngôi nhà thứ hai thực sự của họ. Mối liên kết nhân bản này được thể hiện rõ nét qua những câu chuyện đời thường rất là thú vị. Một trong số đó là lễ trưởng thành dành cho bất kỳ nhân viên Nhà Trắng nào lần đầu tiên được bước lên chuyên cơ. Theo truyền thống, khi máy bay đạt độ cao ổn định, các tân binh sẽ được phép sử dụng hệ thống điện thoại bảo mật của chuyên cơ để gọi điện về cho gia đình thông qua các toán quân sự vận hành nhân sự ở đây. Vào năm 2019, trợ lý Joe Lyles đã thực hiện cuộc gọi đầu tiên từ độ cao hàng chục nghìn mét về cho mẹ mình. Sau khi tổng đài viên quân sự kết nối với lời giới thiệu vô cùng trang trọng rằng cuộc gọi điện này thực hiện từ chuyên cơ không lực 1. Đầu dây bên kia im lặng trong giây lát, thay vì bày tỏ sự ngạc nhiên đầy tự hào, người mẹ chỉ hỏi một câu vô cùng giản dị: khi nào con mới chịu kết hôn và ổn định cuộc sống. Câu chuyện này cho thấy ngay cả phương tiện di chuyển được bảo vệ nghiêm ngặt nhất trên thế giới, những giá trị gia đình và sự hài hước đời thường vẫn luôn tồn tại. Tuy nhiên, cuộc sống trên chuyên cơ dưới thời Tổng thống Donald Trump cũng là một thử thách sinh lý khắc nghiệt đối với bất cứ ai tháp tùng. Giới chức ngoại giao Mỹ tiết lộ những chuyến bay xuyên đại dương cùng ông giống như một cuộc đua marathon không hồi kết. Tổng thống hầu như không bao giờ ngủ trên máy bay. Ông thường xuyên đi dọc các hành lang của chiếc Boeing 747 để thảo luận công việc, kiểm tra xem ai còn thức và triệu tập các cuộc họp khẩn cấp lúc nửa đêm. Ngoại trưởng đương nhiệm Marco Rubio từng chia sẻ bí quyết sinh tồn độc đáo trên khi mà tháp tùng tổng thống. Khi bạn muốn chợp mắt bạn có thể kiếm một trong hai chiếc ghế sofa tại phòng làm việc chung. Ông phải tự quấn mình trong chăn kín mít từ đầu đến chân, trông như một cái xác ướp vậy đó. Mục đích của việc này là ngụy trang để tổng thống khi mà đi ngang qua sẽ nghĩ rằng đó là một nhân viên cấp dưới đang ngủ quên, tránh việc bị đánh giá là thiếu bền bỉ trước một vị tổng tư lệnh tối cao không biết mệt mỏi này. Bên cạnh đó, sự khác biệt vận mệnh giữa hai chiếc chuyên cơ song sinh SAM-29000 và SAM-28000 cũng là một chủ đề kỹ thuật đầy thú vị. Dù cùng được phát triển dựa trên cấu hình quân sự của chiếc Boeing 747-200B và đi vào hoạt động gần như cùng thời điểm, đầu thập niên 1990. Chiếc SAM-28000 vẫn đang tiếp tục duy trì hoạt động trong khi SAM-29000 đã lại phải lùi về phía sau. Nguyên nhân cốt lõi nằm ở số giờ bay tích lũy và chu kỳ bảo dưỡng chuyên sâu của từng chiếc. SAM-29000 đã gánh vác tần suất bay dày đặc hơn một số giai đoạn lịch sử quan trọng, dẫn đến sự hao mòn vật lý cao hơn ở các chi tiết cơ khí và hệ thống dây cáp dài hơn 238 dặm bên trong thân máy bay. Đỉnh điểm của sự cảnh báo về mặt kỹ thuật xảy ra vào tháng 1 năm 2026 khi đang trên hành trình đưa tổng thống đến diễn đàn kinh tế thế giới tại Davos, Thụy Sĩ. Một sự cố chập điện đột ngột xảy ra buộc SAM-29000 phải quay đầu về hạ cánh khẩn cấp tại Andrew. Tổng thống đã phải chuyển sang một chiếc Boeing C-32A nhỏ hơn để hoàn tất chuyến đi. Sự việc này như một hồi chuông cảnh tỉnh rằng những chiếc phản lực được chế tạo từ năm thập niên 1980 đã chạm đến giới hạn chịu đựng của chúng và việc tìm kiếm một giải pháp thay thế tạm thời đã trở thành một yêu cầu rất là cấp bách. Sự già nua của phi đội VC-25A đặt không quân Mỹ vào một tình thế cực kỳ nan giải. Chương trình phát triển hệ thống chuyên cơ mới tên là VC-25B dựa vào dòng máy bay Boeing 747-8 đang bị chế hạn nghiêm trọng do những khó khăn về chuỗi cung ứng và khoản lỗ hàng tỷ đô la của tập đoàn Boeing. Chuyên cơ mới dự kiến không thể bàn giao trước năm 2028. Trong bối cảnh đó, một giải pháp mang tính lịch sử đầy bất ngờ đã xuất hiện. Chiếc máy bay thế tạm thời mang tên VC-25B Bridge ra đời như một chương trình nhằm giảm bớt áp lực bảo dưỡng đè nặng lên đôi cánh của những chiếc Boeing 747-200 cũ kỹ. Nguồn gốc của chiếc máy bay bắc cầu này là một câu chuyện ngoại giao vô tiền khoáng hậu. Đây vốn là chiếc Boeing 747-8 được cấu hình theo tiêu chuẩn Boeing Business Jet dành riêng cho Hoàng gia Qatar thuộc sở hữu của gia tộc Thani từ năm 2012. Vào tháng 5 năm 2025, chính phủ Qatar đã thực hiện một quyết định ngoại giao táo bạo khi tặng không chiếc phi cơ siêu sang này cho phía Mỹ như một món quà vô điều kiện. Sự xuất hiện của chuyên cơ hoàng gia này đã giúp không quân Mỹ tiết kiệm được một lượng thời gian khổng lồ trong việc chuẩn bị năng lực không vận. Lầu Năm Góc nhanh chóng ủy quyền cho tập đoàn L3 Harris tại Texas thực hiện hoán cải quân sự chuyên sâu
Mặc dù quan chức công bố chi phí hoán cải chỉ khoảng là 400 triệu đô la, nhưng một cuộc tranh luận lớn đã nổ ra khi giới truyền thông phanh phui một vụ chuyển tiền gây tranh cãi. Một khoản ngân sách lên tới 934 triệu đô la được chuyển một cách bí mật từ dự án phát triển tên lửa hạt nhân Sentinel sang phục vụ việc hoán cải chuyên cơ này. Về mặt kỹ thuật, chiếc VC-25B Brick mang trên mình những thay đổi đầy thực dụng. Mặc dù nó sở hữu không gian nội thất cực kỳ xa hoa được thiết kế bởi Cabinet Alberto Pinto với những tấm thảm tai Ping danh tiếng, các chi tiết gỗ quý và tác phẩm nghệ thuật của Alexander Kendall. Chiếc máy bay này lại thiếu đi một số năng lực cốt lõi so với phiên bản VC-25B hoàn chỉnh. Chuyên cơ này có ít cầu thang tích hợp hơn, không gian tủ lạnh lưu trữ thực phẩm nhỏ hơn và đặc biệt không có khả năng thực hiện các nhiệm vụ Golden Eagle, nghi thức vận chuyển nghi thi hài của các cựu tổng thống. Nhiều chuyên gia an ninh cũng bày tỏ lo ngại về tính bảo mật khi sử dụng một khung thân máy bay từng thuộc sở hữu của nước ngoài, buộc các đặc vụ kỹ thuật phải tiến hành những đợt quét sóng, rà soát an ninh nghiêm ngặt nhất trong lịch sử để loại bỏ mọi nguy cơ gián điệp công nghệ cao. Do những hạn chế về hệ thống phòng thủ chủ động ban đầu, về sự thiếu hụt các nâng cấp an ninh chuyên sâu cho các chuyến bay liên lục địa, giới quan sát nhận định chiếc máy bay này bắt cầu này có thể sẽ chủ yếu phục vụ các chuyến bay nội địa, trong khi các hành trình quốc tế vẫn cần sự hộ tống của VC-25A truyền thống. Bất chấp những tranh cãi, tiến độ của dự án Brick đang được đẩy nhanh một cách thần tốc. Quá trình sửa đổi cấu trúc, bay thử nghiệm nghiệm thu đã hoàn tất xuất sắc vào tháng 5 năm 2026. Chiếc máy bay mang màu sơn đỏ, trắng, xanh, lam đậm do chính Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump thiết kế đang đi đúng lộ trình để bàn giao vào mùa hè năm 2026. Cột mốc hướng tới ngày là 4 tháng 7 năm 2026, đúng dịp kỷ niệm 250 năm ngày thành lập nước Mỹ. Sự kiện này không chỉ đánh dấu bước chuyển giao công nghệ hàng không tổng thống lớn nhất trong vòng 3 thập kỷ qua, mà còn lời khẳng định về khả năng thích ứng linh hoạt của quân đội Mỹ trước những thách thức thời đại. Thưa các bạn, câu chuyện lùi bước của SAM 29000 và sự xuất hiện của VC-25B Brick không đơn thuần là một cuộc chuyển giao kỹ thuật giữa hai thế hệ máy bay. Nó mở ra những chiêm nghiệm sâu sắc hơn về sự thay đổi công nghệ, quản trị quốc phòng và bản chất của chính quyền lực nước Mỹ trong thế kỷ 21. Nhìn lại thời điểm năm 1990 khi SAM 29000 lần đầu tiên cất cánh dưới đời Tổng thống Bush cha, đó là kỷ nguyên của những sự thống trị tuyệt đối của nước Mỹ sau khi chiến tranh lạnh kết thúc. Chiếc Boeing 747-200B khổng lồ được hoán cải khi đó là đỉnh cao của nền cơ khí cơ học. Nó đại diện cho triết lý của thế kỷ 20, bền bỉ, thuần cơ học và đề cao tối đa sức bền vật lý. Với hơn 238 dặm, dây cáp đồng và hệ thống điều khiển có thể chống lại các xung điện tử hạt nhân mà không cần đến chip xử lý quá phức tạp. Chiếc máy bay này là biểu tượng của siêu cường không thể bị tổn hại, nhưng bước sang năm 2026, thế giới đã rất là khác. Giờ đây là các bàn cờ đa cực đầy biến động và công nghệ đã dịch chuyển từ cơ khí thuần túy sang số hóa toàn diện. Những chậm trễ kéo dài của chương trình VC-25B chính thức vốn đã khiến cho tập đoàn Boeing chịu khoản lỗ hàng tỷ đô la, chính là một minh chứng cho thấy sự phức tạp đến mức cực đoan của công nghệ hiện đại. Việc tích hợp hàng triệu dòng mã lệnh, các hệ thống tác chiến điện tử thông minh và mạng lưới an ninh mạng vào một khung thần máy bay ngày nay nó khó khăn và tốn kém hơn rất nhiều so với việc gia cố thép và lắp động cơ của 3 thập kỷ trước. Trong bối cảnh đó, sự xuất hiện của VC-25B có nguồn gốc một món quà từ Hoàng gia Qatar, lại một chi tiết mang tính biểu tượng cực kỳ đắt giá. Một siêu cường hàng đầu thế giới vốn luôn tự hào về năng lực tự chủ công nghệ quốc phòng, nay lại phải sử dụng một giải pháp tình thế là hoán cải khung thần máy bay thuộc sở hữu trước đây của một quốc gia vùng vịnh để làm chuyên cơ cho vị tổng tư lệnh của mình. Dù quy trình rà soát an ninh thực hiện nghiêm ngặt đến đâu, sự đánh đổi này vẫn cho thấy một thực tế thực dụng. Trong kỷ nguyên hiện đại, sự linh hoạt và khả năng tận dụng nguồn lực toàn cầu đôi khi còn phải được đặt lên trên những thủ tục hành chính và lòng tự tôn công nghệ khép kín. SAM 29000 lùi bước không phải vì nó đã thất bại, nó rút lui vì hoàn thành trọn vẹn sứ mệnh lịch sử của mình, bảo vệ an toàn cho các thế hệ lãnh đạo Mỹ qua những thời khắc định hình thế giới. Từ đống đổ nát ngày 11 tháng 9 cho đến những bàn đàm phán hạt nhân lịch sử, khi chiếc VC-25B Brick mang màu sơn đỏ trắng xanh đậm đầy kiêu hãnh sải cánh trên bầu trời Washington vào ngày Quốc khánh thứ 250 của nước Mỹ, nó sẽ mang theo một triết lý vận hành mới, đó là kỷ nguyên hàng không của tổng thống thực dụng hơn, tốc độ hơn, nhưng đầy thử thách về mặt an ninh bảo mật. SAM 29000 có thể sớm yên nghỉ trong một bảo tàng tổng thống nào đấy, nơi những thế hệ tương lai sẽ đến và chạm tay vào lớp vỏ thép che chở 6 vị tổng thống Mỹ. Nhưng tinh thần của nó, những câu chuyện hậu trường nhân văn và cả những bài học đắt giá về sự chuyển dịch quyền lực công nghệ mà nó đem lại sẽ còn mãi trong lịch sử hàng không thế giới. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe số ngày hôm nay. Hãy chia sẻ cảm nhận của bạn về huyền thoại SAM 29000 ở dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.